anh đừng có tưởng em xinh rồi em thích thính thằng nào cũng được. Ở nhà anh còn có vợ ngày xưa cả trăm nghìn thằng tới rước ơi. Anh đây là thằng may mắn cưới được cô vợ vừa đẹp vừa hiền. Còn em trông ngon thật đấy nhưng mà vừa dâm lại còn vừa điên. Bố con sợ. Em thính thằng nào thì thính chứ thính phải anh là sai mẹ rồi. Em nên chạy ngay bây giờ vì vợ của anh đến đây lẹ rồi. Anh đéo cần biết em coi anh là cùng đường hay là mùi tạt. Bây giờ có hai phương án, một là em chạy hay là ở lại để vợ anh lại.